làm cho động cơ được bền bỉ, chống ô nhiễm môi trường. Bạn sử dụng gì cho động cơ xe của bạn? Tân sử dụng Penrite. Hãy vào công ty Lợi Đức để mua Penrite nhanh đi nhé. Lợi Đức, công ty phân phối dầu nhớt ngoại nhập hàng đầu Việt Nam. Hai các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Đinh Lăng Food and Horror trong chương trình kể chuyện ma của Tân ngày hôm nay nha. Tân thà kể trễ còn hơn là không kể. Đáng lẽ hôm nay Tân không kể vì thời tiết nó chuyển mưa đó, thì mũi của Tân rất là nhức, cho nên là Tân định không kể. Nhưng mà ở trong cái không khí lạnh như vậy thì rất là phù hợp để có một câu chuyện ma hay đi gửi đến các bạn. Và Tân cũng không muốn những người fan yêu thương mình ở nhà trong thời buổi này mà không có gì để giải trí, thì thôi Tân cống hiến câu chuyện ngày hôm nay để dành cho các bạn. Câu chuyện này đó thì nó được xảy ra từ rất là lâu rồi. Vào cái thời điểm đó là Tân muốn mua một cái món đồ về tâm linh, nhưng mà nó xuất xứ từ Lào. Tân mua cái món đồ này á thì Tân phải nhờ qua một người bạn Việt Nam để gặp chính chủ, những cái người mà họ hiểu về cái món đồ đó để mà Tân hỏi. Thì cái buổi gặp gỡ đó không thành, có nghĩa là Tân không mua được cái món đồ như ý mình muốn, nhưng mà Tân lại có một cái câu chuyện để kể cho các bạn. Thì trong cái thế giới tâm linh đó, nếu các bạn là những người mà đam mê chuyện tâm linh thì chắc bạn cũng không có lạ lẫm gì với hai cuốn tiểu thuyết, đó là Ma Thổi Đèn và Đào Mộ Bút Ký của người Trung Quốc. Nó nói lên cái cuộc sống của những người đào mộ. Nhưng mà câu chuyện ngày hôm nay nó khắc họa một mảng về những người đào mộ, nhưng không phải của Trung Quốc hay của trong hai cái quyển đó, mà nó là một câu chuyện Tân được nghe từ những người bên Lào. Họ kể về cái câu chuyện ngày hôm nay. Thì cái ông mà bán cái món đồ tâm linh đó cho Tân đó, ông mới kể về những câu chuyện tâm linh. Tại trong cái quá trình buôn bán không thành thì nhưng mà vẫn là bạn bè của nhau, thì kể những câu chuyện về tâm linh có thật trên những cái món đồ quê hương ổng. Thì ổng mới kể là từ xa xưa có một cái người đàn ông ở trong cái vùng của ổng, mà người này khi bỏ quê hương Lào ra đi năm đó là 19 tuổi. Thì cái người thanh niên này bỏ ra đi và qua biên giới Việt Nam, và sau đó là tới Trung Quốc là để xin công việc làm và mở mang cái tầm nhìn của mình ra thế giới. Tại vì cái ngôi làng của ổng đến bây giờ vẫn là một trong những ngôi làng lạc hậu. Chỉ có một số ít người là họ buôn đồ cổ hoặc là bán những cái món đồ tâm linh thì họ đi ra ngoài, đi qua những vùng biên giới họ bán. Chứ còn đa số người sống ở đây họ còn rất là cổ. Thậm chí họ còn xài đèn dầu, chứ xưa chưa có xài đến đèn mà giống như mình bây giờ là đèn điện. Thì cái người đàn ông mà ổng kể đó bỏ xứ Lào ra đi từ năm 19 tuổi. Nhưng mà khi qua Trung Quốc thì không có việc để làm, nhưng mà được cái sức khỏe, cho nên ổng gia nhập một cái hội những cái người chuyên môn đi đào mộ để ăn cắp tài sản dưới mộ. Thì ổng làm cái nghề này được 1 năm thì là ổng bị bắt. Và năm 20 tuổi bị bắt và tuyên án là 20 năm tại Trung Quốc. Thì các bạn biết cả một tuổi thanh xuân của người ta mà bị giam cầm như vậy. Ổng không có một cái nghề ngỗng nào khác ngoài cái nghề đào mộ mà học hỏi được suốt 1 năm trời của người Trung Quốc. Thì ổng mới ngồi ổng suy nghĩ là tại sao ổng bị bắt. Là vì nhiều lý do. Thứ nhất là tại Trung Quốc người quá đông mà đất lại hẹp, đồ cổ thì ít, mồ mả nhiều nhưng mà toàn là người nghèo. Tại vì tất cả những cái quốc bảo của Trung Quốc đa số hiện tại bây giờ nằm ở Đài Loan, chứ không phải ở Trung Quốc. Và cái ngày ổng bị bắt là do ổng không để ý là cái vùng đó được nghiêm ngặt bảo vệ, và những người đào mộ chung với ổng cũng không biết gì về quê hương của mình. Nhưng mà ổng học hỏi được rất là nhiều cách để đào mộ, hay là phân biệt cái mộ đó là mộ gì, mộ ra làm sao để mà bước vô mà đào, cái oan hồn nằm trong đó có ghê rợn hay không. Thì ổng ngồi ổng suy nghĩ thì ổng mới nhớ ra rằng là quê hương của ổng bên Lào. Năm 19 tuổi đó, ổng bỏ quê hương Lào ổng đi. Thì cái vùng kế bên, có nghĩa là thí dụ như mình ở quận 3 thì mình muốn đi qua quận 2 thì mình có thể đi ngang quận Nhất. Thì giống như cái vùng của ổng ở đây, ổng muốn ra biên giới của Việt Nam, ổng đi ngang một cái vùng khác. Thì cái vùng kế bên đó là cái vùng rất là hẻo lánh. Nhưng mà ở đó có một cái gia đình, mà gia đình này
là bị chết cháy. Cả 12 mạng người đều chết ở trong nhà này. Thì cái ngày mà ổng đi ngang cái vùng đó, ổng nghe người ta nói rất là nhiều về cái nhà này, tại nhà này rất là giàu. Tính ra thời đó là nhà của quan lại đó, chứ không phải nhà bình thường. Tân dùng từ là quan lại thôi, tại vì Tân không có biết được là nhà giàu ở bên người Lào người ta gọi là cái gì. Không biết gọi là bá hộ hay gọi là cái gì, nhưng mà là gia đình có nguồn gốc là quan lại của Lào và có rất nhiều của cải. Nhưng mà vì cái nhà này á, là người ta bị chết cháy, 12 mạng người ở trong đó, luôn cả gia đình và người làm. Thì á, khi đi ngang ổng nghe người ta đồn thổi rất là nhiều. Và ổng là người chứng kiến những người trong cái làng đó là họ chôn những cái ngôi mộ này xuống lòng đất, là trên cái vùng đất mà của gia đình dòng họ người Lào này, của gia đình mà cái ông nhà giàu mà chết 12 mạng người đó. Thì ổng đứng đó, ổng nhìn thấy chôn rất là nhiều vàng bạc châu báu ở trong 12 ngôi mộ. Thì ổng nhìn thấy như vậy á, ổng rất là mê. Nhưng mà các bạn biết lúc đó ổng chưa phải là dân đào mộ, ổng vẫn còn là một cái người mới ra đời. Cho nên là ổng thấy ổng rất là sợ. Và những cái người lớn tuổi á, ở trong cái làng đó họ nói á, đó là một cái điềm không may mắn, nó mới xảy ra sự việc này, mà những người chết á, rất là ghê. Ví dụ như á, một cái ngôi nhà mà bị cháy thì ở ngoài người ta la hét, người ta dập lửa. Thì ở trong á, từ gia đình, người làm, quản gia cho đến chủ cả cũng phải la hét dập lửa. Đằng này á, chỉ nghe tiếng la hét từ bên ngoài là những người trong ngôi làng họ dập thôi. Còn trong nhà hoàn toàn không phát ra một âm thanh nào. Từ khi ngọn lửa nó chỉ là nhỏ cho đến khi nó cháy bùng lên, nó cháy hết cả ngôi nhà. Thì những cái người trong cái ngôi làng này khi mà họ bước vô đó, họ thấy tất cả 12 người này bị chết cháy trong cái tư thế rất là kỳ. Đó là họ đang ngồi xếp bằng với nhau. Người gia đình thì ngồi ở phía sau chủ của mình. Từ những người chủ cả lớn nhất cho đến những người gia đình nhỏ nhất, họ đều quỳ và chết trong tư thế cháy. Có nghĩa là họ không hề quằn quại, họ không hề la hét, họ không hề bỏ chạy. Và họ cũng không có một cái động thái gì của cái việc là bị nóng mà chết. Có nghĩa là họ tự nguyện ngồi như vậy mà chết. Cho nên cái vùng này họ sợ, họ mới đem ra họ chôn tất cả của cải vàng bạc châu báu, bất cứ thứ gì của thuộc dòng họ này, họ sẽ bỏ vô hòm, họ chôn xuống hết. Đó, và họ làm 12 ngôi mộ ở đây. Thì cái ông này lúc ổng ở trong tù á, là đúng 20 năm là ổng được thả ra. Thì ổng mới ngồi ổng suy nghĩ. Ổng nghĩ rằng là tại vì do Trung Quốc là người đông mà Đức á, thì á, càng ngày càng nhỏ hẹp, mồ mả thì không có gì. Nhưng mà 12 ngôi mộ ở ngôi làng đó, họa may giờ này người ta còn chưa biết tới. Mình thì học được 1 năm cái nghề đào mộ rồi. Thì mình về đó, mình đào 12 ngôi mộ đó lên. Mình lấy của cải trong đó mình bán. Mình sống được ở quê hương, mình có thể lấy vợ được ở đó. Và mình trở thành người giàu có. Còn những cái người ở bên quê hương ổng bên Lào á, là những người lạc hậu. Theo suy nghĩ của ổng là người lạc hậu. Tại vì những người đào mộ á, họ dạy cho ổng rất là nhiều cách để mà tránh ma quỷ. Cho nên là ổng không có ngại, ổng không có sợ. Ổng đâu có gặp ma quỷ trong quá trình mà ổng đào mộ suốt 1 năm trời, cho đến khi ổng bị bắt, ổng chưa bao giờ ổng thấy. Thì ổng ngồi ổng cứ suy nghĩ, mà trong lòng ổng rất là vui, ổng mừng. Thì cái ngày mà ổng được thả đó, ổng ngay lập tức ổng được đi về lại bên Lào. Thì khi về vùng quê hương của mình á, thì không còn ai nhận ra ổng nữa. Tại ổng đi mà không có thân thích gì bên đó hết. Mà về bên đó không ai nhận ra ổng hết. Nhưng mà cái vùng đất bên đó hiện tại vẫn còn là một cái vùng hoang sơ và người ta chưa khai thác. Nó giống như là những đồng bào dân tộc của bên Lào vậy đó. Nó rất là hoang sơ, chưa một ai khai thác mà người ta vẫn còn xài đuốc và đèn dầu. Thì ổng mới về bên đó với một số thiết bị ổng mua từ Trung Quốc. Nó bao gồm đèn pin, rồi tất cả mọi thứ, những cái xẻng công binh để mà ổng có thể đào những cái mộ đó lên. Và ổng sẽ tìm mọi cách ổng ra cái chỗ đó, vì ổng còn nhớ rất kỹ đường đi nước bước cái vùng này. Và sau khi ổng đào những cái mộ đó lên, ổng lấy những cái của cải đó, thì ổng sẽ nhanh chóng đi về lại làng của mình. Và rồi ổng đi về thành phố, thủ đô của Lào để mà ổng tiêu thụ và ổng làm giàu. Thì trước cái sự tính toán đó, ổng về đây thì ổng đến cái vùng này thì ổng bị bất ngờ.
Tuy là cái vùng nó vẫn còn là hoang sơ, nhưng mà 12 ngôi mộ năm đó không còn nữa. Ổng không biết phải hỏi như thế nào, tại vì một khi hỏi ra đó, ổng là người lạ, cho nên khi mà hỏi ra thì những người xung quanh đó họ sẽ để ý. Đó, thì ổng ngồi ổng suy nghĩ rất là nhiều, thì ổng vô tình ổng ăn ngay một cái quán ở trong cái làng đó, thì ổng mới nói rằng là tôi là cái người đi xa quê hương, mà tôi không nhớ cái đường đi mà về cái ngôi làng kia. Ngôi làng kia nghĩa là ngôi làng của ổng đó, ổng giả bộ ổng không nhớ, để cho những người này ta mở miệng, ta nói chuyện qua lại thân thiết với nhau. Thì cái người kia nói là để tôi dẫn ông đi về cái ngôi làng của ông. Trời, đi đâu mà xa quê hương dữ vậy, 20 năm. Thì ông nói ông về Trung Quốc để mà ông làm ăn này kia, bây giờ khá giả rồi thì muốn về gặp lại bà con hàng xóm quê hương mình. Thì một cái người trong cái làng đó dẫn đi. Thì khi đi ngang cái chỗ đó, ông mới nói là ngày trước đó, khi mà tôi đi ngang chỗ này ở cách đây 20 năm về trước, thì tôi nhớ cái làng này có 12 ngôi mộ mà cái nhà bị cháy rất là ghê. Lúc đó là chuyện gì xảy ra vậy mà sao tôi không có biết. Thì cái ông mà dẫn đường ông mới nói á, trời ơi 12 ngôi mộ đó bây giờ đó nó không còn ở trên đất liền nữa đâu. Bây giờ sông nó lấn vô đất rồi, 12 ngôi mộ đó đã chìm dưới lòng sông rồi. Thì khi nghe đến đây á, ông im, ông không nói gì hết. Ông mới nói ồ vậy hả, nó chìm xuống lòng sông mà nó không bị vỡ hay bể gì sao? Thì những cái người mà dẫn ông đi mới nói là tôi không có biết, tại vì không có ai dám lặn xuống lòng sông để coi nó có bị trôi, bị bể hay bị gì hay không. Chỉ là biết là trong những cái ngày đó, là mưa lũ rồi sông nó dâng lên, rồi dần dần nó lấn vô đất liền, rồi 12 ngôi mộ nó cũng dần dần chìm xuống, rồi người trong làng này không ai dám tới nó mà đụng hết. Bây giờ chắc nước sông nó cũng trôi hết 12 ngôi mộ này đi rồi. Thì ông nghe ông cũng buồn mấy bạn, tại vì thật sự là ông đã tính toán từ trước rồi. Thì ông mới đi về lại cái làng của ông cảm ơn cái người dẫn đường. Thì qua quá trình dẫn đường á, ông biết được cái câu chuyện đó. Thì đêm hôm đó ông mới đi ra chỗ cái khúc sông này, ông nhìn á, thì ông mới sử dụng những cái biện pháp mà của người Trung Quốc họ chỉ ổng, cái cách mà đào mộ. Nhưng mà các bạn biết á, họ đào mộ đào trong hang hốc, đào trong rừng núi, đào trong sa mạc, đào trong tất cả các thứ, nhưng chưa bao giờ họ đào một ngôi mộ nằm ở dưới lòng sông. Tại vì đơn giản sông thì chảy rất là xiết, mộ nào hay là hòm hay là bất cứ thứ gì cũng sẽ bị trôi. Đó là điều cơ bản mà ai cũng biết. Thì ông này ông mới suy nghĩ, cái suy nghĩ này nó hơi ngớ ngẩn so với một cái người mà biết suy nghĩ như tụi mình. Có nghĩa là khi mà nghe như vậy đó, không có ai mà lặn xuống lòng sông để coi những ngôi mộ này còn hay không. Nhưng mà ông này thì làm như vậy. Vì đơn giản á, ổng là cái người vừa khôn mà vừa ngu, cái kiểu mà khôn lỗi á. Nghĩ rằng là mộ mà người ta xây kỹ như vậy thì dù có xuống lòng sông đi nữa nó cũng nằm ở đó. Hoặc giả có tan biến đi nữa thì những cái thứ như là châu báu, vàng bạc hay những thứ đi theo nó nặng thì nó cũng chìm dưới lòng sông, chứ nó đâu có trôi theo cái xác đâu. Thì ổng mới quyết định ổng lặn xuống. Thì các bạn biết trong những cái món đồ nghề mà ổng mang theo á là có đèn pin để mà soi ở dưới nước. Thì ổng mới lặn xuống. Thì khi ổng lặn xuống á, cái đầu tiên ổng nhìn thấy là một chuyện rất là hoảng hồn. Ổng nhìn thấy 12 ngôi mộ đó vẫn còn y nguyên nằm ở dưới lòng sông. Tên của những người chết năm đó vẫn còn rõ mồn một mà không hề bị phai. Và sau đó ổng trồi lên trở lại và ổng leo lên đất liền, ổng ngồi ổng thở. Tại vì đơn giản ổng không thể nào mà ổng lặn sâu đến mức độ như vậy được. Thì ổng mới suy nghĩ làm cách nào để mà có thể khui những ngôi mộ đó lên. Tại vì nó nằm ở dưới lòng sông mà vào ban đêm á thì các bạn biết rất là ghê. Nhưng mà người đào mộ chẳng ai đào mộ vào ban ngày hết. Họ chỉ có đào vào ban đêm để tránh cái nhìn của những người xung quanh và có thể tiện cho cái cách mà ổng xuống. Nhưng mà người Trung Quốc bạn đã biết rồi, khi mà vô một ngôi mộ là phải thắp đèn lên. Trong quá trình á, lấy những cái vật trong đó, hễ cái đèn nó yếu đi là nó tắt thì á, là phải bỏ cái món đồ lại trong hòm và lập tức đi ra ngoài. Vì người chết người ta không muốn. Còn nếu như cái ngôi đèn, cái ngọn đèn nó vẫn cháy thì có thể cầm món đó ra ngoài được. Nhưng bây giờ nó ở dưới nước thì làm sao có thể thắp được đèn. Thì lúc này á, ổng mới suy nghĩ, mà cái suy nghĩ rất là ngu. Đó là ổng thắp cây đèn ở trên bờ. Nếu thắp đèn ở trên bờ á, ổng lặn xuống dưới lòng sông á, đèn tắt làm sao không biết.
Nhưng mà ổng lại nghĩ trong bụng ổng á, ổng có thể nhìn lên được mặt hồ để mà thấy, cho nên ổng thắp ngôi đèn lên cao một chút xíu, để khi ổng lặn xuống lòng sông ổng vẫn nhìn thấy được cái ánh đèn le lói đó. Và ổng lặn xuống cái hòm đầu tiên. Ổng không thể nào khui hết 12 cái hòm trong một đêm được, ổng chỉ khui một cái hòm đầu tiên thôi. Thì khi mà ổng lặn xuống, ổng lặn sâu xuống cái lòng sông đó, thì ổng mới lấy cái xẻng á, ổng ghim vô cái hòm, ổng lật cái hòm lên. Thì khi mà vừa lật lên á, cái đầu tiên mà ổng thấy á, là cái xác người đó vẫn nằm ở trong hòm. Đây là một điều vô cùng đặc biệt. Xác mà khi nằm dưới nước nảy lên thì cái xác một nó phải nổi lên, hoặc nó lềnh bềnh hay nó như thế nào đó, đằng này nó nằm yên nguyên trong hòm. Có nghĩa cái xác này rất nặng. Mà một cái thi thể chết á, qua nhiều năm mà nó nặng đến mức mà như vàng, như đồng, như đá, nó vẫn nằm trong hòm. Cái nặng đó không phải là nặng về xương hay nặng về bất cứ cái gì hết. Đó là nặng lòng. Người ta ra đi nhưng mà lòng người ta không thanh thản. Thì những người đó rất nhanh chóng trở thành quỷ dữ. Thì ông này ông nhìn, ông biết như vậy mấy bạn, thì ông lập tức á, ông chụp đại một cái sợi dây ở trong đó để mà ông trồi lên. Chứ ông không có dám lục nữa. Mà bây giờ ông đóng nắp hòm thì không nổi. Tại vì ở dưới nước, cái lực chảy cũng như cái sức ông không thể nào đóng cái nắp hòm lại được. Ông chỉ có nước chụp một sợi dây đại, sợi dây chuyền hay gì đó để ông ngoi trở lên mà thôi. Thì khi ông ngoi trở lên, ông nhìn lên trên á, thì lúc này ngọn đèn đã tắt từ lâu rồi. Tức có nghĩa rằng là không còn nhìn thấy được cái bờ nằm ở bên nào nữa. Ông chỉ có nước ông chồi thật mạnh lên mà thôi. Thì khi chồi thật mạnh lên á, ông đang nằm ở giữa sông rồi các bạn. Có nghĩa là từ cái hòm á, ông cách cái hòm rất là xa ra tới giữa sông, mà ngay chỗ chảy xiết nhất. Thì lúc này đó là những cái người ở cái làng bên đó họ nhìn thấy. Họ nhìn thấy là tại vì họ thấy cái ngọn đèn le lói ở chỗ đó. Thì các bạn biết rồi, những cái chỗ mà người đồng bào thiểu số đó, họ để ý rất là kỹ. Tự nhiên ở giữa rừng có một nhóm lửa là người ta nhìn thấy liền. Chứ đâu phải là nơi thành thị đâu mà chỗ nào cũng sáng. Thì người ta nhìn thấy liền và người ta dồn tới đó người ta coi. Thì khi coi á, người ta mới thấy ông này đang chơi dơi giữa dòng nước. Thì có nhiều người ta nhảy xuống, người ta lội ra để người ta lôi ổng vô người ta cứu. Nhưng mà khi lôi vô cứu, người ta nhìn thấy rất là rõ là có một người nào đó siết cổ ổng nhấn xuống nước lại. Vì những người này họ không dám bơi ra nữa, họ bắt đầu họ bơi ngược trở vô. Tại vì họ biết đó là ma rồi, là ma nước đó, là quỷ đó. Họ không dám bơi trở ra. Đó, thì họ đã thấy ổng bị ngoi ngớp ở cái dòng nước đó. Và rút cuộc là ổng chết. Và sáng hôm sau á, xác của ổng á trôi vô bờ bên kia. Thì cả hai cái làng này cùng tụ lại và coi ông này là ai. Thì các bạn biết á, cái sợi dây chuyền đó vẫn nằm ở trong tay của ổng. Thì những người này khi họ coi sợi dây chuyền á, thì cái người bên làng bên kia, cái người mà bên làng mà có 12 ngôi mộ mất á, những người bị chết cháy á, thì họ mới nói rằng là vậy là 12 ngôi mộ đó vẫn nằm ở dưới lòng nước và họ rất là linh thiêng. Cho nên á, là giục lại sợi dây chuyền này ở dưới lòng nước đó đi, đừng có mang đi nữa. Đó, thì những cái người hai người bên hai ngôi làng luôn đều đồng ý cái chuyện đó. Và họ mang sợi dây chuyền ra ở cái khúc sông đó, họ giục xuống. Chứ họ không dám lặn xuống để bỏ vô cái hòm. Tại vì thứ nhất á, là họ sợ mạo phạm. Thứ hai á, là họ tùy duyên, họ quăng xuống. Nếu như nó chìm vào trong hòm thì là người ta lấy lại món đồ của người ta. Nhưng mà bắt đầu từ đó, những cái người mà họ đào mộ hay là những người trong cái làng này, họ bắt đầu họ đồn thổi về 12 ngôi mộ dưới nước này. Thì không ít những người thầy Pháp, nhưng mà đa số là người Hoa, họ đọc được cái câu chuyện này. Thì họ đến đây để họ tìm hiểu. Và họ xin phép đàng hoàng người của hai ngôi làng để làm cách nào mà đưa hết 12 ngôi mộ này từ dưới nước lên bờ. Và để kiểm chứng coi năm đó tại sao 12 người trong ngôi nhà này lại chết thê thảm như vậy. Mà đến bây giờ người ta vẫn chưa có trục được hết 12 ngôi mộ. Tại vì thứ nhất là nước chảy rất là xiết và không ai có thể nhấc được những ngôi mộ này lên. Nó vẫn nằm ở trong lòng sông đó. Thì có rất nhiều người sau đó một thời gian có rất nhiều người ta phát hiện trên cái dòng sông này nó có những cái cọng tóc. Và những cọng tóc này lúc đầu người ta nhìn, người ta tưởng nó là rêu hay là những thứ gì đó bám trên đá. Nhưng mà không, đó là những cọng tóc
họ thấy những cọng tóc này đó rất là dài và họ mang về, thì những cái người đồng bào dân tộc ở đây á, họ mới chế ra một loại bùa, mà bùa này được gọi là bùa giữ cửa của người Lào. Thay vì người Hoa người ta cũng có là thần giữ cửa hay là bùa giữ cửa, thì người Lào họ lấy những cọng tóc này làm bùa giữ cửa và họ treo trước cửa nhà của họ. Nếu như ai bước vào trong nhà của họ mà lấy bất cứ cái đồ gì đi ra thì sẽ gặp ngay 12 người trong ngôi mộ ở dưới đó, và họ sẽ ngay lập tức đoạt mạng của bạn. Thì chính vì cái sự việc đó mà cái câu chuyện này nó được đồn thổi rất là nhiều ở cái vùng đó. Thì Tân lúc đó Tân có cái cơ duyên gặp và Tân muốn mua một cái đồ về tâm linh, và cái đồ này nó cũng có liên quan đến những cái cụm tóc đó. Nhưng mà Tân không mua được là tại vì cái người này họ nói với Tân á, nếu như mà mua đó với mục đích mà nghiên cứu hay là mục đích gọi là tìm hiểu hay là để treo cho vui á, thì sẽ không được và sẽ không có thể nào đem về nhà được, hoặc là đêm nào sẽ nằm gặp ác mộng, hoặc là có chuyện xảy ra. Cho nên rằng là Tân đã không có mua cái món đó được ngày hôm đó. Nhưng mà sau này Tân đã mua được và Tân đã để trong nhà thử, và sau đó là Tân thấy không ổn thì Tân sẽ kể cho các bạn nghe câu chuyện về cái món đồ đó ở một tập khác, nó như thế nào và bây giờ nó ở đâu. Hôm nay Tân chỉ kể các bạn về 12 ngôi mộ này mà thôi, và sau đó Tân sẽ tìm hiểu thêm cũng như kể các bạn hiểu là tại sao 12 người trong ngôi nhà này đêm hôm đó lại chết kỳ cục như vậy, để mà gửi đến các bạn trong những câu chuyện kế tiếp. Hôm nay thì câu chuyện nó hết ở chỗ này. Rất cảm ơn các bạn đã theo dõi Tân và ủng hộ Tân, và Tân cố gắng để kể các bạn nghe những câu chuyện như ngày hôm nay. Mặc dù sức khỏe của Tân nó hơi mệt, nhưng mà một khi đã khỏe thì Tân sẽ cố gắng Tân kể bằng hết sức mình. Mong các bạn ủng hộ. Các bạn thấy như thế nào về câu chuyện hôm nay thì cho Tân biết trong phần bình luận. Nếu thích thì nhớ like, share và subscribe để kênh YouTube của Tân ngày càng mạnh mẽ hơn và càng phát triển hơn nữa nha các bạn. Bây giờ thì bye bye, hẹn gặp lại các bạn với câu chuyện ma của 5 giờ chiều mai nha. Bye bye.